chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay mình có về một vài squishy đến từ shop Mika. Và em đầu tiên đó chính là squishy người xanh. Em này không có được mềm lắm và còn bị rách ở khuôn mặt, nhưng mà mình thấy không sao vì em rất là lạ nên mình muốn bỏ vào bộ sưu tập của mình. Hôm nay thì cái góc quay nó hơi kỳ kỳ, mong các bạn thông cảm. Thì tiếp theo là một em squishy, đó là Colorful, đó là em khủng long 7 màu. Nó là đáng yêu và mềm, nhưng mà khi mình chơi em đó thì kim tuyến nó hay bị dính vào tay. Và em là squishy cóc mèo nha, rất là mềm. Nhưng mà nhược điểm của em là màu trắng, nó là rất dễ bị dơ luôn. Và em squishy bụi nhất đó chính là em dứa. Em này đeo một cái mắt kính trông rất là ngầu luôn. Độ chấm trắng thì vừa phải nha. Và video của mình cũng nói là hết. Mong các bạn subscribe cho kênh của mình nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại những video sau.